Nếu bạn muốn làm gì, hãy làm ngay. Đã quá nhiều ngày mai rồi, đừng bao giờ tiết kiệm nụ cười kể cả khi buồn, bởi không bao giờ bạn biết được, có thể ai đó sẽ yêu bạn vì nụ cười ấy. Đừng bao giờ quên 5 nguyên tắc hạnh phúc, đó là yêu bản thân, làm việc tốt, luôn tha thứ, không làm tổn thương ai, sống tích cực. Bạn sinh ra không phải là để làm hài lòng người khác, cố gắng làm hài lòng người khác là việc tốn công vô ích. Những điều tốt đẹp không bao giờ xuất hiện sau một đêm. Một câu nói về sự thành công có thể được đọc, hiểu và thấm trong chưa đầy 1 phút. Nhưng cuộc sống thực thì khái niệm thời gian hoàn toàn khác. Tất cả đều phải nỗ lực trong thời gian dài. Lượng đổi, chất mới đổi.